núi mãi chờ ai ở kiếp nào. Thời gian lặng lẽ vút qua mau, đau thương chờ đợi bóng tăm ca. Tình núi muôn đời, núi càng cao. Trân trọng giới thiệu thi phẩm Ngọn núi tình cha, thơ Trần Định, trình bày Băng Xê Trắng. Ngọn núi ngút cao giữa đất trời, cúi đầu lệ khóc khoảng chơi vơi. Ngàn năm tình núi thiêng liêng mãi, dấu tạt thiên thu với kiếp đời. Có lẽ ngàn năm núi vẫn chờ để rồi hoa kiếp đứng chờ vờ. Nặng ngắm dòng nước về biển cả giữa cuộc bể dâu, năm hững hờ. Ai bảo rằng núi chẳng biết đau, tình người nữ mãi đến ngàn sau. Nghìn thu lặng lẽ phơi sương gió, lạnh lẽ ô từng đông chờ ai ở kiếp nào. Thời gian lặng lẽ vụt qua,